Cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng tuổi trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau.
nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Trăm ngàn bể dâu kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thờ với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng trầu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thờ với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng trầu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng trầu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Đêm mau ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai bưng lâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm.
sao chỉ muốn yêu lại từ lúc đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi gần lòng bạc gần đâu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn, khi yêu là cười. Còn gian khó xin
chẳng qua là duyên số, anh và em có nợ nhau thôi. Cảm ơn ông trời cao đã cho đời mình thương nhau lúc nào. Anh ơi thành đô ngựa xe chẳng ngán biết bao nhiêu gió lừa, khi anh về đây mới thấy thương em dãi dầu nắng mưa. Biết bao người con gái mang tình yêu đánh thẳng cho anh, dẫu anh không đẹp trai biết bao cô nàng khen anh có tài. Ôi trời tài bên người yêu, gái sắc thế gian ai sánh bằng, nhưng trên đời ai cũng thế, sao có những chuyện lạ kỳ. Anh thương lắm những câu chuyện hẹn hò, trai gái bên dòng sông con đò, nghe đường tình chắc hoa hết miền Tây. Anh thương sao những giọt mồ hôi tuôn rơi trên đôi má hồng, để cho đời nó ấm đơm bồng. Hỡi cô nàng hai lúa xinh, về đây suốt đời bên nhau, dẫu cho ai cười chi, ta bền tự duyên thắm màu. Ta xây đời trên đồng khô, lúa chín sẽ ra đi khắp miền, xin cha mẹ xem tháng tốt ngày lành cho hai đứa nên duyên. Duyên số anh và em có ngờ nhau thôi. Cảm ơn ông trời cao đã cho đời mình thương nhau lúc nào. Anh ơi thành đô ngựa xe chẳng ngán biết bao nhiêu gió lừa, khi anh về đây mới thấy thương em dãi dầu nắng. Biết bao người con gái mang tình yêu đánh thẳng cho anh, dẫu anh không đẹp trai biết bao cô nàng khen anh có tài. Ôi trời tài bên người yêu, gái sắc thế gian ai sánh bằng, nhưng trên đời ai cũng thế, sao có những chuyện lạ kỳ. Anh thương lắm những câu chuyện hẹn hò, trai gái bên dòng sông con đò, nghe đường tình chắc hoa miền Tây. Anh thương sao những giọt mồ hôi tuôn rơi trên đôi má hồng, để cho đời nó ấm đơm bồng. Hỡi cô nàng hai lúa xin, về đây suốt đời bên nhau, dẫu cho ai cười chi, ta bền tự duyên thắm màu. Ta xây đời trên đồng khô, lúa chín sẽ ra đi khắp miền, xin cha mẹ xem tháng tốt ngày lành cho hai đứa nên duyên. Xin cha mẹ xem tháng tốt ngày lành cho hai đứa nên duyên. Xin cha mẹ xem tháng tốt ngày lành cho hai đứa nên duyên. We'll be right back.
thương, thương em nàng con gái thì thành. Đôi má đồng tiền ngây ngô, đôi mắt hiền hiền ngoan ngoan, làm anh thương quá, ơi nàng là nàng ơi. Thương là anh thương em thiệt tình, mai đây mình anh nghĩa vợ chồng. Ta sẽ cùng về quê hương, đám cưới rộn ràng vui hơn. Nàng dâu xinh quá ơi, cô dâu hiền có bao chàng đời mong. Anh đưa em về, em mới theo anh về. Thăm lại miền Tây, thăm dòng chùa Long, có ba mẹ đời mong. Có những chuyến đò trên sông, có những cánh đồng chờ lúa chín. Có ánh trăng thế, có hai đứa mình cùng hẹn hò đơn duyên. Em là cô dâu thị thành, anh đây là chú rể miệt vườn. Hai đứa hẹn thề bên nhau, con cháu đầy đàn em ơi. Ngày mai đám cưới anh đưa em về, mình về miền Tây. Thương em thiệt tình, mai đây mình nên nghĩa vợ chồng. Ta sẽ cùng về quê hương, đám cưới rộn ràng vui hơn. Nàng dâu xinh quá ơi, cô dâu hiền có bao chàng đời mong. Anh đưa em về, em mới theo. Dạ kính thưa quý cô bác anh chị, bây giờ đại diện bên nhà trai thì qua cái sự thống nhất của bên họ nhà gái đã thống nhất cho chúng tôi bước vào phía bên trong để trình qua lãnh đạo gia, và được sự chấp thuận của tăng tộc đại diện bên nhà gái cho phép chúng tôi sẽ trình qua những cái quà phẩm chúng tôi sẽ mang qua đến họ tộc nhà gái. Dạ kính thưa quý vị, hôm nay là nhằm cái ngày 15 tháng 9 năm 2022 thì giữa gia đình hai thân tộc cháu họp bên đại gái thì cháu bầu thì do hai gia đình đã được sắp xếp với nhau và được thông qua thân tộc của hai bên được cho phép hai cháu được kết nghĩa thông gia trong ngày giờ này, và bên cạnh đó thì cũng được sự ưu ái của ông bà cô bác lớn tuổi đã dành cho hai cháu cũng được nên duyên chồng vợ ngày hôm nay. Thì chúng tôi xin thông qua cái lễ này là cái lễ đại đăng khoa để họ nhà trai chúng tôi vừa thông qua và trình phần lễ này được đầy đủ và yếu tố hơn. Vậy thì chúng tôi xin thông qua cái phần quà phẩm. Thì theo cái sự sắp xếp của bên đại diện nhà trai thì dành riêng bên họ nhà gái thì theo cái số mà mâm lễ vật tổng số là 10 mâm. Bên cạnh đó thì có một mâm lễ và mâm lộc, trong đó có 8 mâm quà. Thì cái số quà phẩm này trước thì dâng lên bàn cúng bàn thờ gia tiên ông bà, và bên cạnh đó thì cũng ông bà cô bác anh chị hiện tại để dùng lấy thảo bên họ tộc nhà trai chúng tôi. Và song song bên cạnh đó thì chúng tôi cũng xin thông qua cái vấn đề quà phẩm và đồ nữ trang của nhà trai đã mang qua cho cô dâu trong cái ngày cưới. Thì theo cái sự sắp xếp bên nhà trai thì dành cho cô dâu một đôi bông, một cọng dây, một tấm lắc, một chiếc kiềng, tổng số là một cây vàng 24K. Bên cạnh đó thì có cho cô dâu là 6 triệu. 6 triệu để cho cô dâu sắm đồ phụ thêm trong cái ngày cưới. Xin thay mặt cho nhà gia tộc nhà họ gái chúng tôi xin chấp nhận những cái món quà, những tặng phẩm của nhà họ trai để trao lại cho gia đình và cô dâu. Xin chân thành cảm ơn. Xin đại diện lên dán cái đôi liễn. Ngày vào xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên
lối quê mơ hội hoa vàng, hội đình làng chiến trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang xuân sao gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới, đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ gì. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em, yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngỏ lời, em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau rong chơi vui xuân vui tình đôi ta, để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội. Gia đình đã đến giờ hoàng đạo như vậy, chúng tôi xin đăng ký kính mời quý ông khách còn phía bên ngoài cổng hoa xin vui lòng dời gót vào phía bên trong an tọa để cùng chúng tôi tham dự buổi lễ đính hôn cho tăng sẽ bằng long trọng, và sau đó dùng một cuộc thi hoa thân mật để mừng cho lễ đính hôn thành công tốt đẹp. Và hôn lễ hôm nay bắt đầu từ tình yêu của đôi lứa, và cổ đai tương truyền rằng hôn lễ là một sợi dây tơ hồng vô hình đã đi vào huyền thoại mà ông tơ bà Việt xe lại kết chặt cho đôi tân hôn chung sống trọn đời hạnh phúc, trăm năm tình viên mãn bạc đầu nghĩa phu thê. Và cũng để cho thuần phong mỹ tục của chúng ta được mãi mãi bảo tồn như vậy, hôn lễ đến hôm nay xin được phép bắt đầu. Rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Ngày kia cũng tốt, anh coi anh tin. Hỏi trai, hai bên cha mẹ thuận lòng, anh đi làm rể, em về làm dâu. Em đây nết na ngoan hiền, túi xuân trao trọn cho anh. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm, có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, không cưới em thì cưới ai? Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Thôi mời đối tượng con đi trước bằng để tỏ ra cái có bầu nước có nguồn. Nhờ nhà vợ anh. Ừ. Anh đây nét na ngoan hiền, tôi xuống trao chọn cho anh thêm. Thương anh chấp pháp thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm, có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nghĩa nặng tình sâu. Mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc, có ai sanh bằng. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên.
phận con dâu em đã biết, thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm ngặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Gặp nhau đó chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nợ cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười, hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta tròn vẹn chữ duyên nợ thôi. Rồi chúng tôi nhận thấy bà ngoại tặng cho cháu một cái phong bì. Chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nợ cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy bà cô đây tặng một phong bì chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi, rồi. Cô cô cảm ơn nhìn lên nha cô cháu ơi, cô cười cười nha. Rồi bà dì có món quà nho nhỏ, bà dì chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Chồng nói vợ nghe, vợ nói chồng nghe. Rồi, con sao lại đến nông này đó, cho mẹ để cha mẹ và các cấp ông nội bà nội được kêu chú. Rồi cái điều kiện hợp pháp, hợp pháp, hợp pháp. Chúc gì đi bà. Cô ba còn quá xinh nha. Cô ba cũng buông. Rồi cuối cùng còn hai phát xuống. Ngày mình kết đôi, ta tròn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi, ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta tròn vẹn chữ duyên nợ thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta tròn vẹn chữ duyên nợ thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta tròn vẹn chữ duyên nợ thôi. La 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 la. Hai cháu có một lời chào thân ái để cảm ơn quý khách trong ngày lễ đính hôn hôm nay. Hai cháu phim để em kính chào.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.